Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi tất cả các sĩ tử bất lực và trở về nghỉ ngơi thì Tư Vân Hương đã liền đứng ra khiêu chiến với Phật tử. Năng lực của cô nàng vẫn còn là một ẩn số đối với toàn bộ sĩ tử Thái học viện. Trong lúc trận combat đang diễn ra cực căng thì Tần Mục lại đang nghĩ cách trả thù con Thanh Ngưu vì đã cho mình ăn hành. Không đánh được thì hạ độc, hắn muốn chế một loại thuốc tê siêu cấp tên là Thất Mi Hương. Thứ này mạnh tới mức dược sư Gia Gia từng dùng nó quật ngã cả Giao Long nên Tần Mục tự tin là dư sức hạ gục một con trâu. Nhưng có một vấn đề nan giải là Thất Mi Hương này tỏa ra mùi hương, luyện không cẩn thận là người luyện ngất trước. Thế nên Tần Mục cần mượn một cái lò luyện đan đặc biệt, chính là loại siêu kín của Thái Y Điện. Đang bị ý tưởng thì Mục Tặc đụng ngay Khúc Thái Y. Vừa thấy hắn, Khúc Thái Y liền mừng như bắt được vàng, ông nằng nặc mời tiểu thần y đến giảng bài thay mình. Tần Mục từ chối khéo, hắn nói mình đang bận luyện thuốc. Ngay đến luyện thuốc, mắt Khúc Thái Y sáng rực lên, ông đòi đi xem bằng được. Tần Mục vừa gật đầu, Khúc Thái Y đã phóng đi như một cơn gió. Lát sau quay lại, còn kéo theo cả hội bô lão Thái Y của Thái Y Điện, ai nấy đều mặt mày hớn hở. Không lâu sau, Tần Mục bắt đầu trổ tài luyện dược tại Thái Y Điện. Hắn chọn một cái lò bằng ngọc thạch siêu kín, rồi sắp xếp dược liệu vào các hốc bát quái, ngũ hành. Vừa khai hỏa, Tần Mục đã múa một loại thủ pháp luyện đan khiến mấy ông Thái Y già lóa cả mắt. Họ sốc nặng khi nhận ra đó là Long Hổ Tương Tế Thủ, một tuyệt kỹ đã thất truyền 200 năm. Trái ngược với sự thất kinh của mọi người, Tần Mục mặt tỉnh bơ, hắn còn bảo mấy cái này bình thường thôi, lúc nào rảnh ta sẽ dạy cho các vị. Nói rồi, hắn tiện tay biểu diễn thêm 10 mấy loại thủ pháp thất truyền khác còn phức tạp hơn. Chứng kiến một màn này, mấy lão Thái Y chỉ biết nuốt nước bọt và cố gắng ghi nhớ trong vô vọng. Một lát sau luyện xong, Tần Mục cẩn thận bảo mọi người lùi ra xa và nín thở. Hắn dùng huyền vũ nguyên khí làm lạnh xương thuốc màu hồng nhạt, rồi thu vào bình ngọc, cẩn thận niêm phong bằng băng, xong việc liền cáo từ rời đi. Tuy nhiên, Tần Mục vừa đi khỏi, mấy ông Thái Y già lập tức nổi máu nghịch dại, tất cả hùa nhau tái hiện lại công thức vừa xem, dược liệu nhớ, trình tự nhớ, thủ pháp thì mỗi người nhớ một ít, ghép lại cũng xong. Chỉ có đúng bước cuối cùng là thu thuốc thì không ai thấy rõ vì bị Tần Mục đuổi ra xa, nhưng mấy ông mặc kệ, thầm nghĩ chắc không sao đâu nên cứ thế nổi lửa luyện lại. Vậy là thảm họa bắt đầu, lò luyện vừa mở, một mùi thơm nước mũi lan tỏa, Du Thái Y hít một hơi rồi cười một cách quái dị. Chỉ trong tích tắc, ông ta liền ngã lăn ra đất, mấy vị Thái Y còn lại cũng nối gót ngã theo. Làn hương nhanh chóng lan ra khỏi Thái Y Điện, toàn bộ sĩ tử, tăng nhân, ai chạy đến cứu viện cũng đều hít phải rồi ngã lăn quay, nằm la liệt khắp nơi. Thấy thế, Sóc Phong đạo nhân tưởng là độc khí, liền dùng phép thổi gió để thua đi. Ai ngờ, hành động này lại khiến làn hương lan ra khắp cả ngọn núi. Cả Thái học viện gần như bị quét sạch, từ sĩ tử đến các quốc tử giám, tất cả đều bất tỉnh nhân sự. Ngay lúc Bá Sơn Tế Tiểu đang tuyệt vọng, nghĩ Thái học viện sắp bị diệt môn, thì thiếu niên tổ sư đã ra tay. Ông dùng một cái hồ lô thần kỳ hút sạch làn hương, cứu cả học viện một bàn thua trông thấy. Đang lúc hai người thảo luận về nguyên nhân vụ tai nạn này, Tần Mục bỗng xuất hiện từ sau núi, hai tay đang vác một con thanh ngưu khổng lồ cũng đang bất tỉnh. Thấy cảnh tượng mọi người nằm la liệt trước mặt cùng hai xếp lớn, Tần Mục hoảng quá, quăng con trâu rồi định bỏ chạy, nhưng bị tổ sư tóm lại ngay lập tức. Bị tra hỏi, Mục Tặc chối bay chối biến, hắn bảo mình chỉ luyện thuốc đủ làm ngất con trâu thôi, còn vụ cả Thái học viện bị ngất không liên quan đến mình. Khi bị hỏi làm ngất con thanh ngưu để làm gì, hắn ấp úng bịa ra lý do là định hái trộm mấy cọng rau. Nghe vậy, Bá Sơn Tế Tiểu vặn lại ngay, hái rau sao lại vác cả con pet của ta đi. Tần Mục bứng họng, hắn suýt chút bị Bá Sơn Tế Tiểu đánh cho một trận thì thiếu niên tổ sư tiết lộ thân phận của hắn là đệ tử của Ngọc Diện Độc Vương, cũng chính là thần y đã chữa bệnh cho Thái hậu. Lúc bấy giờ, Bá Sơn Tế Tiểu mới từ bỏ ý định và tha cho hắn. Có thể nói, mới đến Thái học viện không lâu, nhưng con báo Tần Mục đã khiến thiếu niên tổ sư vô cùng đau đầu. Ông chỉ còn 2 tháng nữa là sẽ từ chức, mà Tần Mục thì cứ như quả bom nổ chậm, sơ hở là gây náo loạn. Chính vì vậy, tổ sư đã ra lệnh cho Bá Sơn Tế Tiểu phải cày kè giám sát Tần Mục 24/7 để hắn không gây thêm họa. Không lâu sau, mọi người dần tỉnh lại, tin tức Phật tử Phật Tâm đã bị đánh bại và rời đi, lập tức gây xôn xao Thái học viện. Chuyện này xảy ra đúng lúc cả học viện đang ngủ say. Tần Mục cũng ngơ ngác, rõ ràng không phải mình làm, hắn nhớ lại lời tổ sư từng nói, trong học viện còn có người khác đủ sức đánh bại Phật tử. Đang đăm chiêu suy nghĩ thì bất ngờ, Tư Vân Hương lân la đến hỏi Tần Mục có phải hắn đã ra tay không. Tần Mục lắc đầu, nhưng ngay lập tức phát hiện điểm đáng ngờ. Hắn nhận ra Tư Vân Hương không hề có dấu hiệu vừa trúng Thất Mi Hương, cô ta đang nói dối. Hồ Linh Nhi cũng xác nhận không thấy cô gái này trong đám người bị ngất. Vậy là Tần Mục đoán rằng Tư Vân Hương đến đây là để khoe khéo, người đánh bại Phật tử chính là cô ta. Kết nối các sự kiện, tổ sư biết rõ thực lực của Tư Vân Hương, cô ta họ Tư lại có tính thích khoe khoang. Tần Mục bỗng bừng tỉnh, hắn nhận ra Tư Vân Hương chính là Tư bà cải trang thành. Hắn quyết định giả vờ không biết để xem bà định giở trò gì tiếp theo. Đến đây thì cũng hết tập 48 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.